Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì hôm nay chúng ta sẽ quan sát một cái loại sinh vật mà được rất nhiều bạn đã comment đề xuất với mình. Đó là vi trùng. Thì vi trùng sống ở khắp mọi nơi và thì nhiều nhất là ở trong nước. Hiện tại thì tôi đang có mặt tại một địa điểm mà tôi đoán là cũng có rất là nhiều loại vi trùng đang sinh sống tại đây. Đó là một cái vũng nước trong một cái chậu cây. Tôi không muốn đi đâu xa vì tôi chỉ muốn ở trong cái chậu cây cho nó gần. Vì vi khuẩn thì nó ở khắp mọi nơi rồi. Và sau những trận mưa thì có vẻ nước ở đây đã tích tụ được khá là nhiều. Thì nào bây giờ chúng ta sẽ đi lấy mẫu. Trên tay tôi đang là một cái lam kính để chúng ta sẽ bắt đầu lấy mẫu ngay sau đây. Các bạn hãy xem tôi lấy mẫu đây. Rồi, chúng ta chỉ cần như vậy là xong thôi. Khi lấy mẫu tôi đã cố ý lấy thêm một cái nớp váng màu xanh và tôi nghi đó cũng là một cái loại thực vật mà chúng ta cần để quan sát. Quay trở lại phòng thí nghiệm thì tôi sẽ đặt cái mẫu của chúng ta lên để chúng ta bắt đầu quan sát. Và các bạn đợi một chút thì chúng ta sẽ có hình ảnh lên ngay sau đây. Ok, đã có hình và chúng ta đang quan sát ở cái chế độ tổng quan và ngay lúc này tôi đã thấy được có hai con đang cử động rồi đấy. Có hai cái sinh vật nhỏ bé nó đang làm gì kia. Nhìn tổng quan thì tôi thấy cũng có vẻ rất là nhiều những cái tảo hình tròn. Một hai cái rác màu đen. Rồi, có những cái tảo hình que thì nó rất là nhỏ kia rồi. Có nghĩa là chúng ta phải tìm cách phóng to ra thêm để quan sát được rõ cái con kia hơn. Rồi, tôi quyết định đổi ống kính để phóng cho rõ hơn. Các bạn đợi một chút, tôi sẽ làm nét ngay sau đây. Wow, ui nhìn cả cái hình tròn kìa. Những cây tảo hình tròn. Nó là cái lớp váng mà hình màu xanh lục ở trên bề mặt nước. Tôi đã cố ý tôi hớt vào và bây giờ tôi soi thấy cả nó. Và bây giờ chúng ta lại truy tìm cái con màu trắng to to ban nãy. Nó đâu rồi? Cái con này nó chạy nhanh lắm, chúng ta phải bắt được nó, có khi chúng ta phải di ống kính đuổi theo nó cũng mất đấy. Chưa thì nó đâu? Đây rồi, mình tìm thấy một con khác. Con này nó đang co giật như kiểu bị điện giật rồi. Trong chúng ta nó trong suốt tới mức độ mà chúng ta nhìn thấy cả cái trong người của nó là đang có rất là nhiều những cái tảo mà bị nó ăn vào trong kìa. Đây là động vật đây là cái loài ăn chay nhá. Úi, động kinh rồi. Mà tại sao nước này nó sạch đến mức độ mà nó có ít vi khuẩn thế nhỉ? Mình nhìn thấy thì toàn hết tảo không. Ý nha. Có vẻ như là nó đang đi tìm ăn và nó đang đi bới khắp đây, con này đang ăn rất là no đấy. Mà cái cấu tạo người của chúng là rất là mỏng manh. Nó tròn như thế kia mà nhìn nó cứ trong suốt. Nó đang đi bới với cái nó đang đi bới này, mong là nó sẽ dẫn chúng ta tới các con khác. Đang đi bới như thế này là con to đấy, ban nãy là cái con nhỏ nhỏ ban nãy thì nó chạy cũng nhanh phết đấy. Cuốn lên nào. Ui dồi, dê ống kính theo nó cứ đi liên tục con này thì tôi chóng mất cả mặt rồi.
Các bạn đang xem video tại kênh KP Vlog. Thì dụng ý của chúng tôi là KP là khám phá nha các bạn. Nếu các bạn mà có ý kiến đóng góp gì thì hãy comment bên dưới để chúng tôi hoàn thiện kênh. Và để nhận được nhiều thông báo về những video mới thì các bạn hãy nhấn đăng ký kênh của chúng tôi để mỗi khi có video mới thì các bạn sẽ được nhận thông báo. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục đi bám sát theo cái con này gọi là con gì? Thôi cứ gọi nó là vi trùng. Nó dẫn tới chúng ta tới một cái con. Hai con. Đây chứng tỏ đây là cái nước trong cái chậu cây nhà tôi thì chứng tỏ nước cũng khá là sạch. Chỉ có mỗi cái lớp váng là nó có chứa tảo. Và vi khuẩn thì tương đối là ít. Đặc điểm của cái con này là nó cứ bị giật làm sao ấy. Nó đi mà nó cứ như kiểu bị co giật động kinh ấy. Ồ. Thực ra là nó đang bị một cái lớp màng đè lên và nó đang chui ở dưới gọng. Có rất nhiều những cái viên tảo mà hình tròn là nhỏ. Chúng rất là còn nhỏ, chứng tỏ là những cái hạt mà nó tròn to như thế kia là những cây trưởng thành cũng lên. Đây là cái nơi mà có thức ăn dồi dào cho cái loài vi trùng này. Đó, nó chạy ra khu vực này có vẻ nhòe này. Mình đã 5 mét rồi. Nhìn rất là rõ những cái thứ bên trong. Nó ăn rất là nhiều những cái cây tảo nhỏ. Chắc cái vòng đời của nó chắc chỉ có chạy xung quanh và ăn các cái này thôi. Video sẽ rất là dài và chúng ta có thể phải cắt. Chúng ta sẽ bám theo nó và mong là nó sẽ dẫn chúng ta tới các đồng đội khác nữa. Nãy vừa nói xong có một con bé tí mỏng manh. Hai con định trồ vào nhau rồi. Con ôi, hình như là nó vừa đánh con và con nó sợ chạy mất. Con chạy rất là nhanh khi mà bị nó quay ra. Có một cái dấu chấm nhỏ cũng biết cử động kìa, chứng tỏ đây là cái con của con này cũng đây đấy. Ôi, nó nhỏ xíu kìa, hai con nhỏ xíu cạnh nhau kìa. Chúng ta đang quan sát một cái con trưởng thành thì nó mới to như này, còn những cái con có thể nó nhỏ bằng 1/20 của cái con hiện tại chúng ta đang quan sát. Mà hình như nó di chuyển bằng chân, hình như nó cũng có chân ở phía gần đầu hay sao ấy. Ui dồi ôi, nó có chạy hoài. Thôi coi như chúng ta đi quan sát xem, đi khám phá các vùng đất mới xem có những cái con gì mới không. Cứ đi theo nó lại hóa đỡ phải đi tìm. Đấy, lại có một con đang bụng đói và nó trong suốt thế kia. Cái con bụng đói kia là con ấy, ui, nãy bị nó đánh chạy mất rồi. Con này chạy nhanh thế hết. Nó bé mà nó chạy đi đến gần là bị con to này nó trồ vào, thế là nó sợ con nó chạy mất. Chúng ta sẽ không biết nó có nó có biết là chúng ta đang theo dõi nó không đây.
Đấy lại có một con nữa rồi, lại va chạm vào nhau à? Đây là các loại vi trùng trong cái nước trong chậu cây nhà tôi, thì tôi nghĩ là nó cũng mới có nước thôi, vì trước đó nó cũng rất là khô, nó mới có nước mưa được có tầm tuần nay thôi, và bây giờ nó đọng nước lại thì tôi nghĩ là nó có ít vi khuẩn thôi. Chúng ta soi thì toàn thấy các loại tảo nước ngọt, vì chúng mới có nước nên là chúng cũng mới sinh sản được mới ít như này. Chứ tôi nghĩ các video sau thì chúng ta sẽ quan sát các loại mẫu nước khác nhau, xem những cái loại vi khuẩn ở trong đó nó như thế nào. Mình nghĩ là các cái mẫu nước khác nhau thì sẽ có những cái loại mà vi trùng vi khuẩn khác nhau. Cái con này mày phải dẫn ta đến đồng đội của mày đấy chứ. Nó có vẻ như là đang đi kiếm ăn, vì là mình thấy nó cứ chạy khắp nơi và nó chỉ có cắm đầu vào những cái tảo xanh xanh mà mình đã để ở đây thôi. Như các bạn thấy thì cái ban đầu nó chỉ là một cái lớp váng thôi, mà ai ngờ bên trong nó có nhiều tảo như thế này. Màu xanh là màu xanh của cái bọn tảo này. Những cái con này nó phải gọi là rất là nhỏ luôn. Đấy, nó đi kiếm ăn đây. Mình đây thì đang xem ở trên máy tính nên là cũng khá là rõ, còn các bạn thì không biết là các bạn xem có rõ không. À đây có 2 con. Đây rồi. Nó dẫn mình tới một con to hơn. Ui này có con nữa. 2 con đang đứng cạnh nhau. Nó đang làm gì? 2 con đang đi kiếm ăn cùng nhau. Nãy thì tìm mãi không có con nào, giờ 2 con đấy. Đã có 2 con, 3 con. Đấy. Theo dấu. Sau một hồi lâu truy đuổi cái con này thì tôi bắt đầu thấy chóng mặt rồi, và tôi quyết định là chúng ta sẽ tạm dừng tại đây. Đây là mẫu mà chúng ta vừa quan sát, thì trong một cái mẫu nó mỏng manh như này mà nó chứa rất là nhiều các loại vi khuẩn, và tôi sẽ lau đây. Vậy là toàn bộ những cái con vi khuẩn vẫn đấy nó sẽ nằm ở chỗ này, và nó đang bị mắc cạn tại đây. Các bạn có thể thấy chỉ là một cái nếp rêu mốc, trông như là rêu mốc, và đấy là cái món tảo của chúng ta đã bị cạn khô rồi. Xin chào các bạn.